Lộ diện người bí ẩn tên Tôm dạy Văn Kính Dương báo chí ma túy. Người đàn ông bí ẩn tên là Tôm đã dạy cho Văn Kính Dương cách điều chế ma túy, lại chính là một trong số các bị cáo hầu tòa phúc thẩm. Trưa ngày 16 tháng 7, sau khi đại diện Viện Kiểm sát công bố bản cáo trạng, thì hội đồng xét xử tiến hành thẩm vấn Văn Kính Dương cùng với các đồng phạm. Ông chủ ma túy thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố. Đặc biệt, bị cáo Lê Văn Mang khai nhận nhân vật bí ẩn tên Tôm đã hướng dẫn Văn Kính Dương cách sản xuất ma túy như thế nào. Nhân vật Tôm là ai? Theo bản cáo trạng, khoảng tháng 6 năm 2016, thì Dương đi chơi vũ trường tại Campuchia và quen biết với người tên là Tôm chưa rõ lai lịch. Và Dương khai rằng liên lạc với Tôm qua điện thoại và không biết nơi ở của anh này. Và tại phiên tòa sơ thẩm lần 1 thì Dương cho biết Tôm là người chỉ cho anh ta cách bào chế ma túy và người này chuyển tiền chất và chỉ dẫn cách thức sản xuất, còn Dương thuê địa điểm, thuê người và mua cho hắn trang thiết bị và hóa chất để tổ chức sản xuất. Ban đầu thì Tôm chuyển tiền chất ma túy cho Dương và tất cả các hóa chất khác thì do bị cáo Dương trực tiếp đi mua. Sau đó thì anh ta viện lý do rồi nói dối bạn bè cần mua hóa chất rồi nhờ mua dùm. Số bột ma túy bán thành phẩm được chia theo tỷ lệ Tôm ăn 7 phần, Dương ăn 3 phần. Bị cáo 39 tuổi này khai rõ đã trả cho Tôm một lần là 200.000 đô la Mỹ nhưng không trực tiếp được tiền. Có người gọi điện bảo đem tới là cho xong. Bị cáo nhờ người này đưa hộ. Dương khai và cho biết Tôm chưa một lần nào trực tiếp tới lấy tiền mà nhờ người làm hộ làm giúp việc này. Tuy nhiên, một điều hết sức đặc biệt, tại phiên tòa diễn ra vào chiều ngày 16 tháng 7 thì bị cáo Lê Văn Mang khai rằng không có nhân vật nào tên là Tôm hết và người đó chính là Nguyễn Đức Kỳ Nam. Và bị cáo Nam cũng thừa nhận mình chính là Tôm và học cách sản xuất ma túy qua nhiều tài liệu và hướng dẫn lại cho Văn Kính Dương. Dùng chứng minh thư giả để mở tài khoản. Khi trốn trại giam vào thành phố Hồ Chí Minh thì Văn Kính Dương khai rằng trong một buổi tiệc sinh nhật thì người bạn tên là Long, bị cáo quen một người tên là Hoàng Phương Lam. Tiếp đó thì Dương quen với Nguyễn Thị Phúc và sau này thì sống với cô như là cặp vợ chồng. Sau đó thì Văn Kính Dương đặt mua 500g ma túy dạng đá của Lam với giá là 525 triệu đồng rồi đem vào thành phố Hồ Chí Minh bán để kiếm lời. Ngày 23 tháng 3 năm 2012 thì Nam bán ma túy cho Dương và nhận trước số tiền là 300 triệu đồng. Và sau khi lấy ma túy đem đi bán thì Văn Kính Dương phát hiện ra ma túy rất kém chất lượng nên anh ta đã gọi điện cho Lam rồi nói chỉ mới bán được 100g, còn 400g sẽ phải trả lại. Sau đó thì Dương đưa 400g ma túy này đưa cho Phúc và đem đi trả lại cho Lam. Khoảng 22 giờ ngày 31 tháng 3 năm 2012 thì Phúc gọi điện thoại cho Lam đến khách sạn ở Hà Nội để nhận lại 400g ma túy. Sau khi nhận xong và xuống sảnh khách sạn thì Nam bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an bắt quả tang. Ngày 1 tháng 4 năm 2012, trong lúc Phúc bị bắt giữ thì Dương lấy chứng minh thư nhân dân mang tên là Lê Cao Quý sửa chữa và dán ảnh của Dương vào rồi đem đến ngân hàng Techcombank chi nhánh Pasteur thành phố Hồ Chí Minh để mở tài khoản. Sau đó thì Dương đã chuyển 380 triệu đồng từ tài khoản Phúc sang tài khoản của Lê Cao Quý. Sau đó thì Dương trùng chứng minh thư nhân dân rút hết số tiền trên. Về chứng minh thư nhân dân giả thì Dương khai đặt mua qua một người ở trên mạng. Tại tòa án thì đại diện ngân hàng Techcombank đề nghị tòa buộc tội Văn Kính Dương hoàn trả lại cho ngân hàng 380 triệu đồng. Về điều này thì Dương chấp nhận. Bị cáo không cho Ngọc biết việc làm của mình. Chủ tọa hỏi Dương về việc nhờ Nguyễn Thu Huyền tới nhà của Ngọc Miu để lấy túi đồ chứa ma túy. Thì Dương khai lúc đó bị cáo Lê Văn Mang vừa bị bắt. Dương gọi điện thoại cho Ngọc nói có việc không về thành phố Hồ Chí Minh được và dặn Ngọc rằng chút nữa ra mở cửa cho Huyền để Huyền lấy đồ trong phòng Lê Hương Giang đem đi. Dương nói rằng người tình của mình không hề biết túi đồ đó chứa ma túy. Bị cáo không cho Ngọc biết việc của bị cáo làm, Dương nói trước tòa. Về mối quan hệ với Lê Hương Giang thì Dương khai rằng quen với Giang khi đi chơi ở Hà Nội. Ban đầu thì Dương giao cho Giang, Huy thu tiền bán hàng, lúc đó thì bị cáo chưa bán ma túy. Sau này thì Dương nhờ Giang thu tiền, nhưng thời gian đầu thì Giang không biết đó là ma túy. Vì bịch đó bỏ trong bọc túi ni lông, Giang cũng không thu được tiền mà Dương nhờ một người khác thu hộ. Các bị cáo khác thì không biết ma túy đưa đi giao là của bị cáo sản xuất, ông trùm khai trước tòa. Tổng khối lượng ma túy và Dương và đồng bọn sản xuất đem đi bán là hơn 120 kg. Dương trả tiền công cho Mang 6 tháng, mỗi tháng là 50 triệu đồng. Quân nhận 6 tháng với mức lương là 50 triệu đồng một tháng. Nam nhận mức lương là 30 triệu đồng một tháng. Giang lãnh hơn 200 triệu đồng cho 6 tháng.
Nguyễn Bá Thanh được cho 2 lần hơn 40 triệu và Nguyễn Thu Hiền nhận được số tiền là 50 triệu cho 2 tháng làm việc. Và khi Dương ra vali chứa ma túy cho Giang và bị bắt sau đó, thì Dương khai rằng Giang không hề biết đó là vali có ma túy. Bị cáo nói khi kéo vali từ chung cư xuống số xe của Giang thì vali được khóa 2 đầu. Dương nói với Giang là mở cốp xe ra cho Dương gửi vali quần áo và khoảng 2 ngày nữa thì anh ta sẽ quay lại lấy. Giang không biết đó là ma túy. Bị cáo không nói là ma túy, Dương khai trước tòa. Và trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử về hưởng lợi bao nhiêu từ ma túy, Dương nói không hưởng lợi. Tiền bỏ ra thuê nhà và thuê hóa chất hết. Thậm chí Dương còn bỏ thêm tiền vào đường dây này. Văn Kính Dương, tôi muốn nhận hết các tội. Giải thích về việc không khai nhận Tôm chính là Nguyễn Đức Kỳ Nam, Văn Kính Dương nói rằng vì muốn giấu tội cho các đồng phạm nên đã nhận hết về mình. Sáng ngày 17 tháng 7 thì Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục thẩm vấn trùm sản xuất thuốc lắc lớn nhất Việt Nam Văn Kính Dương về những tình tiết mới phát sinh và lần đầu được các bị cáo công khai. Dương xin hội đồng xét xử cho khai lại về diễn biến thực tế của vụ án. Khoảng tháng 2 đến tháng 3 năm 2016, trong thời gian trốn truy nã và cùng với Phúc, người tình trước kia của Dương, đi buôn ma túy, thì bị cáo gặp Nam ở quán cà phê. Nam cho biết đang nghiên cứu công thức điều chế thuốc lắc theo dạng kẹo và đề nghị hợp tác kiếm thị trường tiêu thụ vì biết Dương hay đi vũ trường. Và tôi nói rằng anh làm được thì cho em tham gia với. Sau đó thì Nam bảo rằng kiếm người phụ anh, một mình anh thì không làm được. Dương khai trước tòa. Sau đó thì bị cáo nhờ Lê Văn Mang và Phạm Bảo Quân qua giúp, nhưng không nói cho họ biết là làm ma túy, chỉ nói là bưng bê hóa chất. Và theo lời của Dương thì tinh dầu để sản xuất ma túy cũng là do Nam lấy ở Tú ở Hà Nội. Sau này vì Nam bận sản xuất ít ra ngoài nên Dương mới liên hệ với Tú để lấy hàng, mỗi ký là 5 triệu đồng. Ngoài ra người này yêu cầu nếu sản xuất được ma túy thì phải chia thêm 10%. Về lai lịch của Tú thì Dương nói rằng người này ở 69 Lò Sũ, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Tú không tham gia sản xuất nhưng biết bị cáo mua tinh dầu để điều chế ma túy. Lần đầu thì Dương thuê biệt thự ở khu Trung Sơn, huyện Bình Chánh, Thành phố Hồ Chí Minh, làm được 4 kg thuốc lắc. Anh ta đưa hết cho Linh Ken 500 viên bán thử nhưng không tiêu thụ được vì hàng rất kém chất lượng. Giải thích việc không khai ra những tình tiết này trước đó thì Văn Kính Dương cho biết bản thân bị truy nã và phạm rất nhiều tội nên đã thống nhất là nếu bị bắt thì tôi sẽ nhận hết và sẽ không ảnh hưởng đến ai. Một lần nữa bị cáo khẳng định không có người nào tên là Tôm như lời khai trước đó, thực chất đó là Nguyễn Đức Kỳ Nam. Về số lượng ma túy ăn chia với Nam thì Dương hai bên có thỏa thuận ăn chia thế nào thì sau khi bán và thu được tiền thì mới tính, nhưng mới tiêu thụ được một ít ma túy, tiền thu được trả cho hóa chất, thuê nhà, công nhân viên nên chưa chia. Số ma túy phần còn lại thì để ở trong nhà đều đã bị bắt và thu giữ. Tiền để sản xuất ma túy ban đầu do anh ta ứng tiền từ tiền kinh doanh vải vóc và thắng bạc. Và đối chất sau đó thì Nguyễn Đức Kỳ Nam thừa nhận lời khai của Văn Kính Dương là hoàn toàn đúng. Liên quan đến hành vi của người tình Vũ Hoàng Anh Ngọc tức Ngọc Miu, bị cáo buộc về tội tàng trữ trái phép chất ma túy vì đã giúp anh ta giấu hơn 3.500 viên thuốc lắc, thì Dương cho rằng vì Ngọc hoàn toàn không biết mình sản xuất ma túy cũng như nhờ đưa ma túy cho Nguyễn Thành Nguyện. Và trong thời gian chung sống, Ngọc rất sợ tôi vì thường xuyên bị tôi đánh. Cô ấy có lần bỏ về Hải Phòng. Sau đó thì tôi gọi điện yêu cầu vào Sài Gòn, nếu không thì tôi sẽ giết. Tôi không bao giờ nói cho Ngọc biết việc tôi sản xuất ma túy, Dương khai trước tòa. Và anh ta cũng khẳng định lần gọi điện cho Ngọc Miu đưa túi hàng cho Nguyễn Thành Huyền mang đi cất giấu thì cũng không nói đó là ma túy. Tôi chỉ nói cho Ngọc mở cửa cho Huyền lấy đồ của anh đi. Và tôi nghĩ Ngọc chỉ biết mang máng là tôi làm việc vi pháp liên quan đến cờ bạc, Dương cho biết. Hội đồng xét xử đang hội ý về các nội dung mới này. Quá trình thẩm vấn tại tòa vào chiều ngày 16 tháng 7 thì các bị cáo trong đường dây sản xuất ma túy của Văn Kính Dương bất ngờ khai ra rất nhiều nhân vật mới chưa từng được nhắc đến trong quá trình nhiều năm điều tra vụ án này. Trong đó thì bị cáo Lê Văn Mang khai nhân vật Tôm, người Campuchia, cung cấp nguyên liệu và công thức điều chế ma túy cho Dương lại chính là Nguyễn Đức Kỳ Nam. Ngoài ra các bị cáo còn khai người đàn ông tên là Bùi Anh Tú là bạn của Nam, ngụ ở Hà Nội, là người cung cấp tinh dầu xá xị cho Dương, và Hoàng Hải Linh, ngụ ở Đội Cấn, Hà Nội, là một trong những người tiêu thụ ma túy do Dương sản xuất. Và kết quả điều tra từ trước đến nay xác định năm 2010
thì Dương đang thi hành bản án thứ 6 về các tội cướp giật tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy tại trại giam ở Thanh Hóa thì y bỏ trốn. Và trong thời gian bị truy nã thì Dương cùng với người tình Nguyễn Thị Phúc rủ nhau buôn bán ma túy. Và 2 năm sau, Phúc bị bắt khi đi giao hàng tại một khách sạn tại Hà Nội. Và sau khi bỏ trốn vào trong Sài Gòn thì Dương thuê người làm giả giấy tờ tùy thân, thay đổi hoàn toàn lý lịch. Và giữa năm 2016 thì trong một lần đi chơi tại vũ trường ở Campuchia thì Dương khai rằng gặp Tôm, người không rõ lai lịch, và được người này cung cấp nguyên liệu và công thức điều chế ma túy tổng hợp. Sau đó thì Dương thuê Nguyễn Đức Kỳ Nam, Lê Văn Mang, Phạm Bảo Quân cùng với nhiều người khác và nhiều địa điểm khác nhau để sản xuất ma túy và ăn chia với Tôm theo tỷ lệ là 7/3. Từ giữa năm 2016 đến tháng 4 năm 2017, Dương và đồng phạm đã sản xuất, thu được 124 kg ma túy tinh chất. Sau khi chia cho Tôm thì chúng chế biến số còn lại rồi ép thành 500.000 viên thuốc lắc, tức là khoảng 120 kg, ngụy trang trong các gói cà phê rồi mang về chỗ ở của mình trên đường Nguyễn Du, hoặc là đưa cho các đồng phạm mang đến các căn hộ của Ngọc Miu để cất giấu. Và đường dây này đã tiêu thụ cho lọt 18 kg và phần lớn bán cho Thái Hằng ở Hải Phòng với giá từ 50.000 đến 70.000 đồng một viên. Ngày 6 tháng 4 năm 2017 thì 200 chiến sĩ công an đồng loạt khám xét bắt giữ tại rất nhiều địa điểm và thu giữ hàng chục kg ma túy tổng hợp. Trong đó thì hot girl Ngọc Miu bị bắt khẩn cấp với hành vi giúp người tình tàng trữ hơn 3.500 viên thuốc lắc. Số ma túy còn lại thì được Dương cất giấu tại nơi ở của mình và người tình rồi đưa cho đồng phạm giao cho khách hàng, nhưng chưa kịp tiêu thụ thì đã bị bắt trên đường vận chuyển.